Chào các bạn ngày hôm nay thứ Bảy ngày 4 tháng 1 năm 2020. Kính mời các bạn xem bản tin Viếng tướng Nguyễn Trọng Vĩnh, Nguyễn Phú Trọng hồi tâm truyền ý. Việt Nam vừa mất đi một công thần của chế độ, nhưng đồng thời cũng là một nhà hoạt động nhằm thức tỉnh lương tâm cho các lãnh đạo đương nhiệm tại Việt Nam. Đây là hình ảnh tang lễ cố đại sứ Việt Nam tại Trung Quốc Thiếu tướng Nguyễn Trọng Vĩnh tại Hà Nội vào hôm 2 tháng 1 năm 2020 đã được tổ chức khá chu đáo. Tuy nhiên có ý kiến khác được phản ánh cũng từ lễ tang cho rằng đã có những hành xử không đẹp đã xảy ra tại khu tang lễ này. Tiến sĩ khoa học Nguyễn Quang A chia sẻ những gì ông quan sát và cảm nhận như sau. Tôi có dự định và dự đám tang của cụ Vĩnh, và cũng từ lâu rồi tôi có dự đám tang của tướng Trần Độ. Có dịp so sánh, tôi nghĩ rằng đám tang này đã được Bộ Ngoại giao của Việt Nam tổ chức một cách khá là chu đáo. Tất nhiên, có lẽ an ninh cũng có nhiều chứ không phải là không, bởi vì có sự hiện diện của rất đông đảo giới hoạt động, từ bà con đồng tâm, rồi đội bóng UNO, NOU, nhân dân Dương Nội, cho đến tất cả những gương mặt đấu tranh ở Hà Nội. Tôi thấy đều có trong đám tang này. Và trên trang Facebook của mình, blogger Nguyễn Lân Thắng đã kể lại câu chuyện với nhiều tình tiết khá đặc biệt. Đây là hình ảnh nhóm hoạt động xã hội dân sự NOU với tiếng đến tới viếng tướng Nguyễn Trọng Vĩnh. Blogger Nguyễn Lân Thắng đã viết như sau. Hôm nay đi đám tang tướng Nguyễn Trọng Vĩnh, nguyên đại sứ Việt Nam tại Trung Quốc trong giai đoạn chiến tranh xâm lược biên giới phía Bắc năm 1979. Có mấy chuyện hài không thể tả được. Câu chuyện hài mà anh Thắng đã kể lại là có mỗi cái băng tang trên vòng hoa ghi con cháu NOU kính viếng cụ, thế mà bị dìm khoảng 20 phút đứng ngoài sân. Khổ thân mấy anh, mấy bác bên nghi lễ quân đội cứ bị mấy thằng danh con ở đâu chạy ra chạy vào chỉ đạo, các kiểu. Mấy thằng danh con đó chính là an ninh. Anh Thắng kể tiếp. Nhưng rồi, để lại một đoàn hơn 30 người đứng mãi ở đó cũng dơ quá nên đành phải cho vào. Đây là hình ảnh một góc đám con cháu NOU của cụ sau khi vào viếng. Và để gần lại các bạn thấy những hình ảnh, những nhà hoạt động này mặc những chiếc áo rất đặc biệt và được in logo của NOU. Và những gương mặt cũng khá quen thuộc và có blogger Nguyễn Lân Thắng. Và tiến sĩ Nguyễn Quang A, nguyên viện trưởng Viện Nghiên cứu Phát triển IDS cũng chia sẻ thêm như sau. Đây là hình ảnh những cựu thành viên ban nghiên cứu của Thủ tướng tới viếng tướng Nguyễn Trọng Vĩnh. Blogger Nguyễn Lân Thắng nói tiếp. Mà cụ Nguyễn Trọng Vĩnh, thời năm 2011, cũng là một người được mời đến. Tuy rằng cụ không phải là người trực tiếp đi biểu tình cùng với giáo sư Huệ Chi, anh Chu Hảo, anh Xuân Diện và tôi đến Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội để người ta thuyết phục rằng thôi không có biểu tình nữa chống Trung Quốc thời năm 2011 rất là sôi nổi, từ tháng 5 cho đến tháng 11. Đây là chia sẻ của tiến sĩ Nguyễn Quang A. Và ông nói tiếp thêm, thì ý kiến của cụ Vĩnh từ thời đó và rất là nhiều ý kiến khác về vấn đề quan hệ với Trung Quốc thì hiển nhiên. Nhưng còn những vấn đề về kinh tế, vấn đề về xã hội, cụ cũng đã lên tiếng một cách hết sức là thẳng thắn và đã được ngưỡng mộ rất là lớn đối với công chúng. Theo tôi được biết, mấy ngày trước người ta chỉ dự định là cho gia đình có thời gian rất ngắn, tức là khoảng 1 giờ 15 phút ở đám tang mà thôi. Nhưng cách đây độ khoảng 3 hôm thì có người ta đã thay đổi, tức là chuyển thành 2 tiếng đồng hồ và việc tổ chức từ điếu văn cho đến các thứ rất là chu đáo và không có sự cản trở của các vòng hoa. Ví dụ vòng hoa của NOU hoặc là vòng hoa của nhân dân đồng tâm được xướng tên một cách rất là đường hoàng. Và đám tang của tướng Nguyễn Trọng Vĩnh đã trở thành nơi gặp lại của những nhân vật trong và ngoài Đảng, cũng như chính quyền và nhân dân. Đây là hình ảnh tiến sĩ Nguyễn Xuân Diện, người đi viếng tướng Nguyễn Trọng Vĩnh. Tiến sĩ Nguyễn Quang A đã nhận xét có một vài nhượng bộ trong chính quyền như sau. Đấy là một vài điểm mà tôi nghĩ rằng có thể là có một sự khác biệt gì đấy, và điếu văn của ông Thứ trưởng Thường trực Bộ Ngoại giao, một trung ương ủy viên khá là đầy đủ. Tuy nhiên, cùng ngày, tiến sĩ Nguyễn Xuân Diện, người trong ảnh, nhà nghiên cứu thuộc Viện Nghiên cứu Hán Nôm, người đã đi dự đám tang của ông Nguyễn Trọng Vĩnh, nói về một số hành xử rất xấu
ở bên lễ tang cụ Nguyễn Trọng Vĩnh. Theo ông Diện thì vòng hoa của Bauxit Việt Nam bị tráo băng tang thành băng tang chỉ có dòng chữ kính viếng mà thôi. Còn các vòng hoa của NOU của Hà Nội, giáo sư tương lai, ông Huỳnh Văn Mẫn, ông Huỳnh Kim Báu vừa bước lên bậc thềm thì bị đưa đi ngang, biến vào cánh gà mà không biết được đưa vào bên trong. Ngoài ra, cũng theo tiến sĩ Diện thì phần giới thiệu đoàn NOU Hà Nội bị đọc thành ra các bạn của chị Nguyễn Nguyên Bình. Và nhiều nhân chứng đã chứng kiến những việc làm tùy tiện của các nhân viên an ninh Việt Nam gây bức xúc cho những người đến viếng tướng Nguyễn Trọng Vĩnh trong đám tang này. Đây là hình vòng hoa của nhóm Bauxit bị lột băng rôn và thay bằng dòng chữ kính viếng mà thôi. Và để gần lại các bạn thấy rất rõ, khi vòng hoa đem đến thì ghi rất đầy đủ những thông tin để viếng. Nhưng khi đưa vào thì đã bị an ninh lột ra và chỉ thay vào mỗi dòng chữ là kính viếng. Một ý kiến khác trên Facebook cá nhân của một nhà hoạt động xã hội dân sự bà Đặng Bích Phượng thì viết như sau. Thật hiếm có một tang lễ của quan chức cộng sản nào mà được nhiều tổ chức, cá nhân trong xã hội đến viếng như cụ Nguyễn Trọng Vĩnh. Từ Chủ tịch nước kiêm Tổng Bí thư đến người dân cũng đều có vòng hoa viếng cụ. Tuy nhiên, với người cộng sản khi chết không chỉ chỗ chôn cũng phân biệt mà vòng hoa viếng cũng được độc quyền. Vòng hoa của ông Nguyễn Phú Trọng và ông Trương Tấn Sang đương nhiên không có vấn đề gì xảy ra. Nhưng vòng hoa của nhóm Bauxit thì bị lột băng rôn ngay từ ngoài vào và đánh tráo bằng một băng rôn chỉ hai chữ kính viếng mà thôi. Bởi vậy, vòng hoa của nhóm Bauxit vẫn còn lại trơ trọi côi cút trên sân tang lễ khi lễ viếng đã kết thúc như thế này. Và đây là hình ảnh như vậy. Và có những nhân vật đặc biệt đi viếng như anh Đoàn Văn Vươn từ Hải Phòng, người đã dám từng nổ súng vào đoàn cưỡng chế đất đai khi họ đến gia đình anh trước đây. Đây là hình ảnh anh nông dân Đoàn Văn Vươn, một người từ Hải Phòng lên viếng tướng Nguyễn Trọng Vĩnh. Trong số những người đi viếng có anh nông dân Đoàn Văn Vươn, một người từ Hải Phòng lên, trong khi nhiều đoàn đã vào viếng, thấy anh ta lang thang trên sân, hỏi thì anh ta bảo đăng ký từ đầu giờ mà vẫn chưa được gọi tên. Tôi đã dẫn anh lên gặp ban tổ chức, căn vặn tại sao, sau đó phải chen ngang các đoàn đang nối đuôi nhau vào viếng. Tôi bảo anh Vươn, một mình vào cũng được, không cần chờ ai ấy. Thế là hắn một mình một vòng hoa, hiên ngang tiến vào. Và nhà hoạt động Đặng Bích Phượng cho biết thêm, chi tiết cũng đăng trên trang Facebook cá nhân khi bà gặp con gái ông Nguyễn Trọng Vĩnh. Tôi đi cùng đoàn hộ tống vòng hoa của các bác trong Nam nhờ gửi viếng. Có lẽ đây là đoàn đầu tiên của cánh xã hội dân sự, nên khi vào viếng, chị Nguyễn Nguyên Bình ôm chầm lấy và kêu lên, quân mình đây rồi. Và để gần lại các bạn thấy hình ảnh rất rõ của người nông dân Đoàn Văn Vươn đến viếng. Ông là một trong những người rất dũng cảm để chống lại cưỡng chế đất đai. Tuy là một công thần của chế độ nhưng tướng Nguyễn Trọng Vĩnh lại là người từng nhiều lần lên tiếng phản biện lại các chính sách và các hành động của nhà cầm quyền. Nhưng đám tang của ông, họ vẫn buộc phải tôn trọng như một nhân cách lớn. Đây là vòng hoa của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã gửi viếng tướng Nguyễn Trọng Vĩnh. Và để gần lại các bạn thấy hình ảnh cũng như băng rôn ghi rất rõ chức danh của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng. Cũng qua mạng xã hội, blogger Nguyễn Đình Ấm chia sẻ nhận định của mình về tang lễ. Ông viết như sau: một đám tang đặc biệt, cụ Nguyễn Trọng Vĩnh ra đi ở tuổi 104, đã rất thọ, hôm nay có rất nhiều người đến viếng là tất nhiên. Thế nhưng đặc biệt ở chỗ, cụ nguyên là một quan lớn, nhưng thành phần đến vĩnh biệt cụ không chỉ có đầy đủ các đại diện cơ quan Đảng Cộng sản, nhà nước, xã hội dân sự, mà còn có đủ các thành phần dân chúng, đặc biệt là những đại diện dân oan khắp nơi đến viếng cụ. Đoàn Nông dân Dương Nội, Hải Phòng, Hưng Yên, Đồng Tâm, câu lạc bộ Lê Hiếu Đằng, đoàn giáo sư tương lai, nghệ sĩ Kim Chi, từ Sài Gòn ra, rất đông các nhân sĩ trí thức, những người bất đồng chính kiến, phản biện nổi tiếng. Nông dân Đoàn Văn Vươn cũng có vòng hoa viếng cụ. Đây là những thành phần cư dân gần như không có trong các đám tang nguyên thủ và các quan chức của Cộng sản khác trước đây. Và các cơ quan trọng yếu của nhà nước như Ban Tổ chức Trung ương, Đảng, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng cũng đã tới viếng tướng Nguyễn Trọng Vĩnh.
Đây là hình ảnh Đại sứ quán Việt Nam tại Bắc Kinh, nơi tướng Nguyễn Trọng Vĩnh đã từng có thời gian làm đại sứ đặc mệnh toàn quyền trong vòng 13 năm. Một học giả từ Hà Nội, Phó giáo sư tiến sĩ Mạc Văn Trang, người cũng tham dự lễ vào hôm 2 tháng 1 thì chia sẻ trên trang Facebook cá nhân của ông và cho rằng đây là một đám tang hợp lòng dân kỳ vọng. Ông viết như sau: hình như lúc đầu có sự chỉ đạo căng nhưng sau đó đã tự chuyển hóa sang hướng đúng đắn, hợp đạo lý, hợp lòng dân. Có nhiều ý kiến bình luận khác nhau xung quanh sự kiện rích rắc diễn biến về tổ chức lễ tang cụ Nguyễn Trọng Vĩnh, nhưng những người tham dự lễ tang cụ hôm nay đều tỏ ra sự hài lòng về cách ứng xử của chính quyền. Quan sát thấy có vòng hoa của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang, của Ban Bí thư Trung ương Đảng, Bộ Ngoại giao, Bộ Quốc phòng, Ban Tổ chức Trung ương Đảng, vòng hoa của các đơn vị quân đội, Hội Cựu chiến binh và các đơn vị trước đây cụ đã từng công tác, vòng hoa của Đại sứ Lào, Pakistan và nhiều nước khác. Không thấy có sự có mặt của Đại sứ quán Trung Quốc tại Việt Nam đến viếng cụ, mặc dù cụ Vĩnh đã là đại sứ đặc mệnh toàn quyền của Việt Nam tại Trung Quốc tới 13 năm. Và để gần lại các bạn thấy khu tòa nhà rất quen thuộc tại Bắc Kinh. Đây chính là tòa đại sứ quán của Việt Nam tại Trung Quốc, nơi tướng Nguyễn Trọng Vĩnh đã từng là đại sứ đặc mệnh toàn quyền trong vòng 13 năm. Và các chuyên gia phân tích đây là một tín hiệu của chính quyền Việt Nam dường như muốn dung hòa hơn giữa ý kiến của người dân và mong muốn của chính quyền. Đây là di ảnh của tướng Nguyễn Trọng Vĩnh. Điếu văn của trưởng ban lễ tang Bộ Ngoại giao đã nói lên sự đúng đắn, công lao về nhiều mặt, trí tuệ sáng suốt, bản lĩnh kiên cường, phong cách ngoại giao xuất sắc, đạo đức trong sáng của nhà ngoại giao Lão Thành để lại những bài học quý giá. Tại đài hóa thân Hoàn Vũ ở Văn Điển cũng thấy đội kèn đồng quân đội phục vụ nghiêm trang. Thế là lễ tang cụ Nguyễn Trọng Vĩnh, nhà cách mạng Lão Thành, đấu tranh vì độc lập của Tổ quốc, vì nhân dân, vì tự do hạnh phúc của nhân dân, cho đến những ngày cuối cùng cuộc đời đã diễn ra hợp với lòng dân mong đợi. Ông Mạc Văn Trang đã bình luận như vậy. Và điều rất đặc biệt là vào những năm 2014, tướng Vĩnh đã cùng với 60 đảng viên như cựu Thứ trưởng Bộ Kế hoạch Khoa học Chu Hảo, các nhà nghiên cứu như Lê Đăng Doanh, Phạm Chi Lan gửi một lá đơn và thư ngỏ lên Ban Chấp hành Trung ương của Đảng Cộng sản Việt Nam, nhận định rằng đảng này đã dẫn dắt dân tộc đi theo đường lối sai lầm về xây dựng chủ nghĩa xã hội theo mô hình Xô Viết, được coi là dựa trên chủ nghĩa Mác Lênin. Đồng thời yêu cầu Đảng Cộng sản Việt Nam từ bỏ đường lối sai lầm về xây dựng chủ nghĩa xã hội, chuyển hẳn sang đường lối dân tộc và dân chủ, trọng tâm là chuyển đổi thể chế từ chính trị, từ toàn trị sang dân chủ một cách cương quyết nhưng ôn hòa. Và với việc người đứng đầu Đảng và Nhà nước, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đưa và gửi vòng hoa tới viếng, an ninh cũng ít gây khó khăn hơn khi các cá nhân và đại diện tổ chức xã hội dân sự đến chia buồn cùng gia đình tướng Nguyễn Trọng Vĩnh, thì đây là một điểm mới cho chính quyền. Nhưng liệu ông Nguyễn Phú Trọng có dám thực hiện những mong muốn cuối đời của tướng Vĩnh cùng nhóm trí thức hay không thì chúng ta cần phải chờ xem. Rất cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi chương trình truyền hình trực tiếp của Lê Trung Khoa Thời báo.de ngày hôm nay, thứ Bảy, ngày 4 tháng 1 năm 2020. Các bạn hãy bấm nút theo dõi YouTube và Facebook Thời báo.de để luôn nhận được những thông tin mới nhất, nhanh nhất, trung thực nhất. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn vào bản tin lần tới. Trung Khoa từ Berlin, Cộng hòa Liên bang Đức.